Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Một thời đói khổ của tác giả Thức Nguyễn. Quý vị thân mến, câu chuyện sẽ dẫn bạn trở về những năm tháng tuổi thơ khốn khó, nơi mà những bữa cơm thiếu thốn, những khoảnh khắc tát nước bắt cá bên bờ mương không làm mờ đi tình bạn trong sáng và lòng trắc ẩn giữa con người với con người. Xin chúc quý vị có thời gian nghe chuyện vui vẻ. Đừng quên để lại những lời bình luận để ủng hộ kênh quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Mới cuối tháng 3 chuẩn bị vào hè mà đã oi bức quá. Trống trường vừa tan, tôi đã vội vã bước nhanh ra ngoài. Vẫn nghe thấy tiếng cây rung, cây đào, cây bơn và mấy bạn nữa gọi: "Thức ơi, Thức, quay lại bọn tớ bảo này." Tôi càng bước nhanh lên đê cho khuất để bọn nó không nhìn thấy. Tôi thừa biết bọn nó bảo gì rồi. Vào cuối cấp 2, các thầy cô tổ chức học cả ngày để ôn thi. Trường cách nhà hơn 2 cây số. Lúc đó cả xã chỉ có một trường cấp 2 ở trung tâm thôn, giữa Thụy Trại, còn Thụy Sơn thôn tôi và Tân Lang thì học sinh phải đến đó học. Bạn nào đi học cũng mang theo nắm cơm với cả hay muối vừng để ăn trưa, rồi học tiếp buổi chiều. Mấy hôm đầu các bạn nhiệt tình bảo tôi ngồi ăn chung với các bạn, nhưng ngày nào cũng vậy thì tôi không thể. Tôi nói dối là về nhà ăn cơm nóng, vì tôi chờ cơm ở nhà. Bạn bè ở gần thì biết, còn các bạn ở xa không rõ hoàn cảnh nhà tôi thì lại bảo tôi là đài cát tiểu thư. Khổ thật, tiểu thư gì cái thân tôi, cả năm trừ 4 ngày Tết, tôi có biết bát cơm trắng là gì đâu. Hôm nay cũng vậy, chân uể oải bước mà lòng chua chát, vừa đi vừa khóc thầm. Bố có biết con khổ thế nào hay không? Tôi bước đi mà chưa biết sẽ dừng ở đâu. Vừa khỏi chân đê, bước xuống đến bờ đê Tràm Quan, tôi thấy anh bạn đang nằm gục mặt xuống túi xách, úp mặt lên bờ cỏ. Thấy lạ tôi lại gần hỏi. Hắn nhỏm dậy trả lời: "Bà về nhà ăn cơm đấy à?" Tôi có cơm đâu mà về. Ở đấy bạn bè bảo mình ăn cùng, nhưng ăn trực mãi thì ngại lắm, nên tôi nói dối là về ăn cơm nhà. "Thế không về thì ngồi đây với tôi cho vui." Rồi hắn kể chuyện nhà hắn có 7 chị em, mới có một chị đi lấy chồng, cả bố mẹ là 8 miệng ăn. Dù nhà hắn đủ bố mẹ, nhưng bố mẹ không có nghề nghiệp gì ổn định, chỉ đi rừng khi nhà nông dỗi việc. Nhà hắn cũng thiếu ăn trầm trọng, có bữa nay thiếu bữa mai. Nghe hắn kể mà tôi thấy nhà hắn cũng luôn trong tình trạng đói khổ. Hai đứa cứ liên miên kể chuyện cho quên đói, đến giờ quay lại học chiều. Hôm sau đến lớp, hắn khẽ bảo tôi: "Trưa nay tan trường, bà đừng có về vội, chờ tôi bảo bà cái này hay lắm." Tôi với hắn cùng lớp, ngồi cùng một dãy cách nhau một bàn. Không hiểu hôm nay hắn có chuyện gì vui thế mà tôi thấy hắn còn viết giấy, vo tròn rồi lại ném lên bàn tôi. Nào tôi đã kịp mở ra xem đâu thì thầy Hiền đã nhìn thấy. Thầy Hiền dạy toán của lớp tôi, kiêm luôn chủ nhiệm. Thầy tên là Hiền mà có Hiền đâu. Thầy bắt hắn lên nhặt và đứng đọc trước lớp. Hắn ngồi lì không chịu đứng dậy. Thầy bảo nếu hắn không lên thì thầy sẽ bảo tôi đứng lên đọc cho cả lớp biết hắn viết gì trong giấy. Không biết hắn sợ tôi tẩy chay không chơi với hắn, và hắn thương tôi phải vạ lây, mà rồi hắn cũng đứng dậy, mặt đỏ tía tai, cầm mảnh giấy đọc trước cả lớp. Hắn đọc lý nhí chẳng ai nghe thấy. Thầy bắt hắn đọc lại. Tôi nhìn hắn vừa thương hại vừa buồn cười. Con trai gì mà thế, biết được mà không đọc được. Thầy bảo đến khi nào cả lớp nghe rõ mới thôi. Tôi bực quá, thấy hắn cứ như gà mắc tóc không đọc nổi, bèn đứng lên xin thầy cho tôi đọc thay. Tay cầm tờ giấy, tôi nhìn dòng chữ hắn viết mà nước mắt cứ nhòe đi. Hắn viết vẻn vẹn mấy chữ: "Tôi biết bà quá đói vì không có cơm nắm ăn trưa. Tôi biết một kho lương thực sự chứ, đủ để tôi với bà no nê cả tháng. Từ hôm nay bà không phải đói nữa." Tôi đọc xong, thầy không giận nữa, bảo tôi với hắn về chỗ. Các bạn tôi có người chảy nước mắt. Thầy hỏi hắn: "Nhà hai em khó khăn quá à?" Hắn cúi mặt không nói gì, về chỗ ngồi rồi gục mặt xuống bàn. Không khí trong lớp như trùng xuống, im phăng phắc. Giờ giải lao, thầy gọi tôi lại hỏi thăm về gia đình.
Tôi cứ hồn nhiên kể tuồn tuột ra, chẳng giấu giếm điều gì. Nghe xong thầy bảo chứ hai đứa ở lại ăn cơm cùng thầy. Nhưng hắn cười rồi bảo: dạ hôm nay bọn em có thức ăn rồi, thầy không phải lo cho chúng em đâu. Trẻ con tự ti nhưng lại nhanh quên. Trống trường tan vừa vang lên, vừa ra khỏi lớp hắn đã kéo tôi chạy nhanh lên đê. Trường gần đê, tôi chạy theo hắn bở cả tai mà chưa hiểu kho lương thực hắn giấu ở đâu và là cái gì. Tôi nghĩ hắn có ngô rang hay cái gì để ăn trưa mang cho tôi. Tò mò tôi hỏi: thế kho lương thực ông phát hiện ra đâu? Hắn nhe răng cười, chỉ giọng mương trước mặt hất đầu bảo: đây chứ còn đâu. Kho lương thực để ăn dần ở đây, bà nhìn đi. Bụng đói cồn cào, tôi cau mày nhìn hắn. Ông gàn bỏ mẹ ra. Con mương dài thế này ông tát kiểu gì? Hắn lại phô răng cười, hàm răng trắng xóa. Công nhận hắn có hàm răng đẹp thật, trắng đều tăm tắp. Mọi người cứ bảo người nào da đen thì răng trắng, nhưng đối với hắn, da hắn cũng có đen đâu mà răng lại trắng thế. Mồm nói tay làm, hắn cởi phăng cái áo và quần dài ném cho tôi, rồi lội xuống mương, hề hục đắp bờ ngăn một khúc mương ngắn. Tôi chán chả buồn nhìn hắn, mặc cho hắn làm gì thì làm. Tôi ngồi trên bờ ôm quần áo hắn, chỉ ước giá có cái gì bỏ vào bụng cho đỡ đói. Tôi lại nghĩ đến túi sung dụng nhà bà Xỉu, hay mấy quả ổi xanh nhà bác Hường, hay chùm bảng xanh chấm muối rồi uống nước giếng đỉnh thì sướng biết mấy. Cứ mãi nghĩ không để ý hắn gọi. Mãi hắn phải trồm lên bờ, lại gần chỗ tôi ngồi, hắn bảo: nghĩ gì mà nghĩ kinh thế bà cụ non? Tôi bảo: bụng đói quá, không chịu nổi nữa rồi. Sáng nay nhà tôi có cơm đâu, u tôi rang mẻ ngô rang ngựa, chẳng biết vay hay ai cho mà thi thoảng có hạt mọt ăn đắng ngắt. Ăn có nắm ngô mà giờ tôi tưởng hụt hơi mất rồi ông ơi. Hắn nhìn tôi ái ngại bảo: bà nằm xuống cỏ chợp mắt tí đi, chỉ có ngủ đi thì mới quên được đói. Hắn không dám nghỉ, lại vội xuống tát. Nhìn cái lưng trần của hắn đỏ ửng, mặt dính đầy bùn đất gõ lưng tát. Tự nhiên tôi thấy thương hắn vô cùng. Đầu gối tạm lên quần áo hắn, bụng cứ sôi lên ủng ục. Tôi không thể ngồi yên được, đứng dậy vơ những cành phi lao gom lại một đống nhỏ. Rồi tôi nghe hắn cười và gọi: Thức ơi, nhìn này. Hắn sung sướng ném những con cá rô cá giếc còn sống lên bờ cho tôi, bảo tôi lấy bao diêm trong túi quần hắn nhóm lửa. Hắn rửa sạch sẽ, cho hết bùn đất rồi bẻ cành phi lao tươi xiên vào miệng cá nướng. Khói bốc lên thơm phức, tôi cứ hít hà tứ nước miếng. Khi mấy con cá chín đầu tiên, hắn cạo vài trái rồi đưa cho tôi bảo ăn trước. Tôi đón cá nướng từ tay hắn, bảo hai đứa cùng ăn. Nhưng hắn nhất định không ăn mà bảo tôi ăn trước. Hắn nói dưới mương còn nhiều, tí nữa hắn sẽ xuống bắt thêm rồi nướng sau. Tôi tức mình bảo hắn: mẹ kiếp, ông cũng đói mở mắt ra, còn ra vẻ ta đây. Hắn nhìn tôi cười bảo: bà yên tâm, tôi chỉ ra vẻ với bà thôi. Nhìn chân hắn bị đỉa cắn chảy máu, tôi thấy xót. Tôi mở túi xách, xé quyển nháp đưa cho hắn dán vào. Hắn cười bảo: bỏ bèn gì. Tôi cũng chỉ ăn tạm 1-2 con cho đỡ đói, chờ hắn bắt thêm rồi nướng một thể để hai đứa cùng ăn. Dạo đó kiếm cá còn dễ, hắn bảo tôi con nào to thì bắt, còn con nào nhỏ thì để lại. Khi tát hết cả mương mà chưa học xong thì quay lại tát nữa. Mùi cá nướng thơm ngào ngạt, chúng tôi ăn ngon lành. Đang ăn hắn bảo tôi: vua với hoàng hậu cũng không sướng bằng tôi với bà. Đang ăn nghe hắn nói, tôi nhếch miệng hỏi: sao ông biết tôi với ông sướng hơn vua và hoàng hậu? Hắn lại nhe răng cười hỏi lại tôi: bà học sử bà biết đấy, có cái sách nào ghi lại cảnh vua và hoàng hậu được cùng ra đồng đi tát mương, nướng cá đốt ăn như tôi với bà chưa? Tôi bảo hắn ăn đi, rồi ra cừ rửa mặt đi, còn quay vào lớp kẻo muộn. Cừ là một mảnh ruộng nhưng không biết do người tạo nên hay từ xưa đã vậy, sâu không thể cấy được và rộng đến hàng mẫu. Hợp tác xã chuyên để thả sen. Vào mùa này cũng có hoa và có bảo vệ trông. Nước ở đây trong và mát. Bọn tôi cứ tìm chỗ hơi xa bờ một tí, còn hái một chiếc lá đổ nước để uống. Nghe tôi giục, hắn đứng lên rửa mặt mũi chân tay sạch sẽ, mặc quần áo vào rồi quay lại trường.
Đúng thật, có thực mới vực được đạo. Sau khi bụng đã no nê, hai đứa vui lắm. Buổi chiều hôm đó tôi thấy giờ tan trường cũng đến lạ thường, nhanh hơn mọi khi. Khi tan trường hắn bảo tôi: mai lại cá nướng tiếp nhá. Tôi cười nhìn hắn vui sướng trả lời: thưa đức vua, nô tỳ tuân lệnh. Thấy tôi nói vậy, hắn cười bảo tôi: bà phải bảo là hoàng hậu chứ. Tôi nhìn hắn nói đùa: ôi giời, có hoàng hậu nào mà mặc áo vá vai như thế này hay không? Hắn cứ nhìn tôi rồi cười trả lời: có chứ, hoàng hậu của riêng tôi. Bà yên tâm, tôi đi làm được tôi mua cho hoàng hậu những bộ quần áo đẹp nhất mà hoàng hậu muốn. Tôi nhìn hắn rồi bảo: nói phét vừa thôi ông ơi. Mương thì sẵn cá, nhưng không phải hôm nào cũng suôn sẻ thế. Đang học bất chợt một cơn mưa rào đón mùa hạ đến. Mưa nhanh tạnh nhanh, tan trường tôi và hắn vẫn về mương Tràm Quan, nhưng không có cách nào làm no bụng được. Vì mưa nhanh, nhưng lá phi lao khô dở sũng nước, không bén lửa được. Hắn nhìn tôi nghĩ ngợi bảo: bà ra cái cống kia ngồi, có mưa cũng không bị ướt. Để tôi về nhà kiếm xem có cái gì ăn được tôi mang vào cho bà ăn tạm. Lại nói về cái cống, làm bằng xi măng đổ khuôn hình tròn, như cái giếng khơi, nhưng to hơn nhiều. Bảo vệ đặt giữa hai cánh đồng để điều tiết nước. Bây giờ chớm hạ, chuẩn bị lúa chín, họ đổ cạn cái cống khô. Tôi nghe lời hắn, ôm túi xách của hắn và tôi vào cống ngồi đợi. Hắn về sao lâu thế, tôi mong hắn quá. Mỗi hôm tầm này tôi đã được ăn no. Hôm nay bụng đói cứ sôi lên, rồi tôi thiếp đi trong lúc bụng kêu ủng ục. Tôi giật mình khi nghe tiếng hắn gọi: ba ngủ hả? Tôi nhỏm dậy, thấy hắn đứng trước mặt mà sao hắn buồn thế. Tôi vội hỏi: thế có kiếm trác được gì không ông? Hắn buồn bã trả lời: tôi định về rang trộm mẹ Ngô mang vào cho bà. Tôi nghĩ ô tô đi rừng thì phải tối mới về. Khi Ngô đang ngộ tạch tạch thì tôi nghe tiếng ô tô quát: đứa nào đun nấu gì dưới bếp đấy? Tôi hoảng quá, vội hất chảo ngô vào đống tro để ô tôi không biết. Nào ngờ mùi ngô thơm vào bếp còn nóng. U biết rồi, tôi sợ U tôi mắng. Tôi lo lắng hỏi hắn: thế U ông có mắng không? Hắn lắc đầu cười như mếu, rồi hắn kể U hắn vội bốc hết chỗ tro lẫn ngô ra sàng, cố sảng lấy những hạt ngô lại, nhưng ngô đã bị lẫn tro vào rơm, nhìn đen bẩn quá. U hắn vừa khóc vừa nói: sao con dại thế? Con đã mang ra rồi thì để ăn chứ sao lại hắt đi? U nào có mắng con. Nghe hắn kể mà tôi cũng ứa nước mắt. Trăm cái khó lại ló cái khôn. Hắn bảo tôi hôm nào trời nắng sẽ bẻ những cành phi lao nhỏ, phơi khô rồi cất dự trữ vào cống, phòng khi mưa thì củi sẽ không bị ướt. Hôm đó dù quay lại trường với cái bụng đói, nhưng tôi vẫn cảm thấy vui. Sáng nay tôi đi chợ, đang cúi nhặt mua ít cua thì nghe tiếng gọi: U ơi, U mua cua ấy à? Tôi ngẩng đầu lên, thấy nó cười tươi rói. Con hắn, cả ba đứa đều gọi tôi là U, và con tôi cũng đều gọi hắn là bố mỗi khi gặp. Chuyện của tôi và hắn thì nhiều người biết, kể cả con tôi với con hắn, chúng nó biết. Nhưng có những chuyện chúng nó đâu rõ, như chuyện bố nó lấy trộm ngô rang cho tôi. Bây giờ đọc chuyện tôi kể ra bọn trẻ mới biết. Hôm nay nó mới cười bảo: U ơi, bố con là số 1. Nó về kể lại với bố. Trưa hắn gọi điện cho tôi bảo: trời ơi, bà còn ẩm ương đến tận bao giờ? Tôi tiếc trước kia không lấy được bà. Nếu bà mà là vợ tôi thì tôi đã trị cho bà hết tính ẩm ương từ lâu rồi. Bà kể lại chuyện thật thì thật chứ, ai lại kể cả chuyện tôi ra ngô trộm cho bà. Bọn trẻ nó cười chết. Tôi cười bảo hắn: ông biết tính tôi, nói thật có sao kể vậy. Không phải suy nghĩ thêm bớt làm gì. Đã kể thì tốt xấu phải hiện diện cùng, chứ tránh tốt phô ra, xấu xa đậy lại. Ông để tôi viết tiếp đi. Hắn cười khùng khục. Vậy là tôi lại viết tiếp. Hôm đó hắn về rang ngô trộm, vô tình U hắn bắt gặp, hắn đổ luôn chảo ngô vào bếp. Thế là hôm đó tôi với hắn đều phải đói. Từ hôm đó trở đi, trong mắt tôi hắn như một hiệp sĩ. Hắn luôn che chở cho tôi. Có cái gì ăn hắn không ăn mà để dành mai mang đến lớp.
nhưng hắn không đưa ngay mà để dành đến khi tan trường ra bờ đê, chỗ tát cá mới lấy ra đưa cho tôi. Mà cũng có nhiều đâu, nếu không quên thì có một hôm được hắn cho một nắm xôi cỡ quả trứng vịt. Nghe hắn nói là giỗ cụ, đó là phần của hắn được chia. Hắn không ăn mà để dành cho tôi, vì có 2 hôm là khoai lang. Những hôm có thức ăn bổ sung thì lại không tát cá nữa. Hắn như ông cụ non gật gù bảo tôi: chiến dịch còn dài, cơm không ăn thì gạo còn đó mà, để thêm một ngày cá lại lớn thêm. Thế rồi ngày tháng trôi qua, mai đã là ngày thi, và khúc mương tôi với hắn tát cũng là khúc cuối cùng. Nhờ hắn ăn nhịn để dành nên tôi với hắn không phải tát lại. Nói là tát, nhưng hắn khôn hơn giận. Hắn tát khúc đầu, hôm sau đắp tiếp khúc khác, rồi bơm nước sang khúc tát hôm trước. Chứ hôm nào mưa mới phải tát lại từ đầu. Tôi nhớ lại hôm cuối cùng, không hiểu sao hắn xin đâu được tờ báo. Sau khi cá nướng chín, hắn cẩn thận bỏ ra. Trước khi ăn, hắn trịnh trọng nói. Nhìn mặt hắn như ông cụ non mà tôi buồn cười quá. Hắn cứ ngập ngừng mãi không nói được. Này bà. Cái gì vậy? Tôi nói chuyện này với bà. Nói đi, ông muốn tôi viết bài cho ông à? Khó đấy ông ơi, biết đâu tôi có được ngồi cùng phòng thi với ông không? Bà chả hiểu cái gì cả. Mai thi dụ được hay không đối với tôi không quan trọng, vì đằng nào tôi cũng không thi vào cấp 3 nữa. Thế chuyện gì ông nói đi. Hắn cứ lúng ta lúng túng mà không nói ra. Tôi sốt ruột hỏi hắn. Chuyện gì mà ông khó nói thế? Lúc này hắn can đảm nói ra. Đói khổ rồi sẽ qua, tôi với bà còn mãi. Ông hâm bỏ mẹ, không còn mãi thì đi đâu? À, ý tôi không phải vậy. Tôi cáu lên. Thế ý ông thế nào, ông nói tuột ra đi. Hắn nhìn tôi và nói dõng dạc. À, mai sau tôi lớn, mọi việc tôi lo, còn bà thì tôi cho bà ở nhà trông con. Nhìn mặt hắn tôi buồn cười quá. Tôi vớ một cành phi lao vụt cho hắn liên hồi rồi bảo. Ông thành cuội từ bao giờ thế? Hắn nhìn tôi nói. Tôi nói thật, lớn lên bà sẽ biết. Nhìn hắn mặt nhọ nhem, tôi không nhịn được cười. Thế là kết thúc những ngày tháng tát cá, nướng đốt cùng nhau. Học hết cấp 2 hắn nghỉ, về đi làm giúp gia đình. 17 tuổi, hắn hơn tôi 1 tuổi, nhưng hắn lớn hơn tôi nhiều. Tôi thi vào cấp 3, trường cách 6 cây số. Tôi bỏ cuộc giữa chừng vì không đi bộ được. Tôi về đi với cậu. Lúc đó cậu tôi đang xây dựng cho trường cấp 2 Kim Bình, huyện Kim Bôi bây giờ. Cậu tôi được giáo viên ở trường Quý. Biết hoàn cảnh tôi, ông hiệu trưởng đã xin cho tôi lên học trường sư phạm 7+3, vừa học vừa làm ở Mai Châu, Đà Bắc. Khi đó cậu tôi để tiện làm ăn nên xin nhập khẩu ở nhà mẹ Minh trên Xóm Lạng. Vì vậy việc cậu xin cho tôi học nhận được sự giúp đỡ của nhà trường và mấy ông xã, nên tôi vào nhập học dễ dàng. Cậu tôi đưa tôi lên Mai Châu, Đà Bắc nhập học. Thời gian đã được 1 tuần, chúng tôi đã nhận lớp, nhận phòng ở. Khi đi cậu bảo, con lên đó chịu khó học, cũng chỉ xa nhà 3 năm thôi. Khi con học xong, cậu sẽ xin cho con về dạy ngay ở trường Kim Bình cậu đang làm. Ông hiệu trưởng cũng bảo khi nào con học xong về, bác sẽ giao công tác, vì trường đang thiếu giáo viên. Cố lên cháu nhé. Cậu lại bảo, lực học thì mày học cứng, cậu yên tâm. Còn ăn uống dù sao thì cũng hơn ở nhà. Như cậu nói, ăn uống hơn ở nhà thật, nhưng đối với tôi lại là vấn đề gian nan. 6 chúng tôi một phòng thì có 5 bạn là người dân tộc. Lúc đó tôi là một đứa trẻ vừa lớn. Xa quê lần đầu, nghe được những câu chuyện về người dân tộc khiến tôi cảm thấy họ rất bí hiểm. Họ biết dù, biết chài, biết ếm, nên tôi rất sợ. Bây giờ lại ở cùng phòng với 5 bạn người dân tộc, tôi càng sợ hơn. Giá như lúc đó tôi hiểu rằng các dân tộc trên cả nước đều yêu thương nhau, chỉ khác nhau về tiếng nói và sắc phục, thì đời tôi đã khác. Tôi thấy quần áo các bạn sặc sỡ, bạn thì quấn khăn, bạn thì mặc váy, đeo vòng ở cổ. Tôi sợ nhưng không biết làm gì. Đặc biệt là ăn uống, tôi chỉ dám lấy một bát cơm đầu tiên, còn khi thấy các bạn đụng vào thức ăn, tôi lại sợ dính chài. Tôi chỉ dám gắp một đũa rau sắn muối chua vào bát, ăn hết là thôi.
Các bạn giao tiếp với nhau bằng tiếng dân tộc, còn khi cần thiết mới nói với tôi bằng tiếng phổ thông, nhưng cũng không sõi lắm. Có lẽ do vùng sâu vùng xa nên các bạn đi học muộn, có bạn 18, 19 tuổi. Tôi là nhỏ nhất, tôi sợ hãi không dám trò chuyện suốt cả ngày. Một chị vỗ vai hỏi tôi: "Mày bao nhiêu tuổi mà bé thế?" Tôi giật mình đáp: "Dạ em 16. "Thế mày bé bằng em tao ở nhà." Tối đầu tiên tôi sợ không dám lên giường ngủ. Một chị lớn tuổi bảo tôi: "Mày sợ bọn tao à? Bọn tao chỉ đi kiếm cái chữ thôi, có làm gì đâu mà mày sợ." Rồi chị nói tiếp: "Dưới mày cũng thiếu cái chữ à mà phải lên đây kiếm về." Chị kể nhà chị xa lắm, xuống ô tô xong phải leo 2 quả núi, qua suối mới về tới nhà. Chị bảo: "Thôi lên ngủ với tao đi, ở nhà tao có đứa em bằng mày đấy, mà nó không có cái chữ nào, chỉ ở nhà trông em và đi nương, xã cho tao đi lấy chữ rồi về bản dạy bọn trẻ." Chị nói giọng kinh nhưng tôi nghe nơm nớp. Lúc này tôi mới dám hỏi: "Chị lớn vậy sao không ở nhà lấy chồng đi mà đi học cho khổ?" Chị cười nói: "Tao trốn gia đình đấy, nhưng xã bảo tao đi mà. Nhìn bọn nó ở nhà lấy chồng đẻ nhiều khổ lắm." Ngày nào cũng vậy, tôi nhớ mẹ, nhớ cậu, nhớ mọi người và cả hắn. Một tuần trôi qua, tôi vẫn chưa quen môi trường mới thì cậu tôi lên thăm. Thấy cậu đến, tôi ra ôm chặt lấy cậu, khóc đòi cậu cho về. Cậu dỗ dành không được, lại nhìn thấy tôi gầy đi nên quyết định vào nói chuyện với ban giám hiệu nhà trường, và rồi cậu cháu tôi về lại Kim Bôi. Từ đó tôi ở nhà giúp cậu thổi cơm cho tổ thợ. Cuộc sống cứ bình yên trôi đi. Nhà tôi kinh tế cũng đỡ hơn, nhà hắn cũng vậy. Mỗi lần về tôi với hắn gặp nhau là lại díu dít kể đủ thứ chuyện trên trời dưới biển. 2 năm sau tôi 18 tuổi. Có người đến hỏi. Thực ra cũng có mấy người mượn mẹ mang trầu đến hỏi, nhưng mẹ tôi đều chối từ. Đến khi nhà chồng tôi sau này đến, mẹ phân tích: nào là nó hiền lành, nào là nó chịu khó. Mẹ nói rằng tôi lấy nó mẹ cũng yên tâm, vì tính tôi ẩm ương, phải đứa cục tính nó bực, nó lại đánh cho như đòn. Tôi ngố quá, 18 mà còn nói với U tôi rằng: "Dạ con lấy hắn thì tốt hơn." U tôi bảo: "Nếu nó muốn lấy thì phải nói với con chứ. Nó đi lại chơi bời mấy năm rồi mà có nói gì đâu. U cũng chỉ muốn tốt cho con thôi. Con suy nghĩ kỹ rồi bảo U, chứ chuyện người lớn nói một là một." Tôi bảo U mai con trả lời. Thế là tôi đem chuyện hỏi đứa bạn thân nhất về hắn. Bạn hỏi: "Thế hắn có bảo lấy bà làm vợ chưa?" Tôi đáp: "Chưa bao giờ hắn nói thế." Bạn tôi bảo: "Thế thì không phải rồi." Tôi về nói với U: "Thế nào cũng được U ạ." Và U nhận chầu. Lúc này hắn đi làm, 4 tháng sau mới về. Gần giáp Tết, hắn xuống nhà tôi, mang cho tôi trọn bộ Tam Quốc diễn nghĩa mà tôi thích. Hắn cười tươi rói bảo: "Quà của bà đây, bà tha hồ mà thích nhá." Tôi đón lấy tập truyện, cười bảo hắn: "Ôi thích quá, ông đúng là số 1. Hắn cười rạng rỡ hỏi: "Thế là U bằng lòng nhận chầu rồi à?" Tôi vô tư bảo hắn: "Ừ, nhận 2 tháng rồi ông ạ." Hắn cười khúc khích bảo tôi: "Giờ là tôi có điều kiện lo cho cuộc sống của bà, và chị luôn cả cái tính ẩm ương của bà nữa." Tôi nhìn hắn ngơ ngác. Ông nói cái gì?" "U tôi nhận chầu, nhưng là của nhà khác, không phải chầu của nhà ông." Hắn hét lên: "Cái gì? Bà nói cái gì? Bà có điên không đấy? Sao lại nhận chầu nhà khác?" Tôi nhìn hắn nói lại: "Ông bảo ai điên? U ông không mang chầu xuống, chẳng lẽ tôi lên gọi U ông à?" Hắn quát vào mặt tôi: "Không thể nào như thế này được. Trước khi đi làm tôi đã dặn U tôi mang chầu xuống hỏi bà, bây giờ sao lại thế này?" Rồi hắn kéo tay tôi: "Đi, bà đi lên đây với tôi." Từ hôm biết tôi đưa chuyện của tôi và hắn lên chuyện làng quê, hắn có vẻ quan tâm lắm. Chỉ duy nhất là đến đoạn hắn giang trộm ngô thì hắn muốn bỏ, nhưng tôi không đồng ý. Tôi bảo hắn là đã kể thì kể cho hết, và hắn phải nhất trí. Chiều qua tôi lên ao chặt chuối về thì hắn đèo cháu xuống chơi. Tôi cười bảo hắn: "Này ông." "Cái gì vậy?" "Lớp này nhiều người muốn biết mặt ông khi đọc truyện."
hay tôi up ảnh của ông để mọi người biết nhé. Hắn cười nói, ôi trời ơi, lớp này tôi phải bảo các cháu mang bà đi chữa bệnh mất. Ông khùng vừa thôi, tôi bệnh gì mà chữa? Bệnh bà để lâu sợ khó chữa khỏi, bệnh ẩm ương ấy. Nghe hắn nói mà tôi không nhịn được cười. Mọi người yêu tôi vì tôi có cái bệnh ẩm ương đó, ông nhớ đấy. Nếu tôi không nhầm thì cả ông thời học trò cũng mê cái tính này của tôi cơ mà. Hắn cười bảo, được được, nhưng nếu bà chấp nhận điều kiện của tôi. Ông nói đi. Ngày đi học bà còn hứa tặng tôi một món quà, bà còn nhớ chứ? Tôi nhìn hắn đùa. Háo háo, tôi bán buồng chuối này thì thừa sức mà mua quà cho ông. Mà nào tôi có quên đâu. Bao nhiêu lần trước kia tôi bảo mua thì ông lại bảo là ông đã mua rồi. Biết tôi vẫn nhớ là được, vậy sáng mai tôi bán buồng chuối này mua luôn. Hắn cười rồi bảo, bà mà bán chuối mua tôi không thèm. Dạo này cứ sành ra là viết lách. Thôi, bà cố viết đi, bao giờ được tiền nhuận bút thì mua. Lúc đó tôi mới nhận và tha hồ up ảnh của tôi lên mạng. Rồi hắn cười bảo, ôi trời, giá mà hơn 40 năm trước bà up ảnh của tôi đọ với Hạ Gia Kính xem tôi có kém hắn không. Bây giờ tôi thành lão già khốt, cười phô hàm răng ám khói mùi thuốc thì bà còn ốp lên làm gì? Đúng là cái đồ ẩm ương. Món quà tôi hứa mua cho hắn có đáng mấy đâu, bán buồng chuối là dư sức. Hồi đi học nón mũ chả có, cứ đi qua cử hắn lại hái cái lá sen phỏng mưa. Tôi với hắn mỗi người một lá. Giờ hắn nói vậy tôi cười bảo, vậy ông cứ vui vẻ để đầu trần, muôn thuở ông không nhận được quà nữa. Vậy bà chớ có hỏng up được ảnh tôi. Hắn bảo đọc cho hắn nghe phần 4. Tôi đọc hắn ngồi nghe cứ gật gù. Hắn bảo tôi, bà xem còn quên chỗ nào nghĩ ra thì viết nốt đi, kẻo để trong lòng bứt rứt khó chịu. Đúng là đồ ẩm ương. Hắn nhìn tôi lại nhớ lại hơn 40 năm trước, khi hắn mang chuyện cho tôi và biết U tôi nhận chồng nhà khác. Hắn kéo tôi lên gặp U hắn. U hắn đang ngồi vặn chổi dưới ánh đèn dầu. Hắn gọi, U, tại sao U lại làm thế? Lúc đi làm con đã dặn U mang chầu xuống hỏi thức cho con. U nhận lời rồi, tại sao U không xuống? U hắn nhìn hắn rồi nói, không phải là U không xuống, mà U định Tết xong U sẽ xuống. U không nghĩ nhà kia lại mang chầu đến nhanh thế. Hắn khóc rồi bảo, con kệ U đấy, U muốn làm gì thì làm. Nếu con không lấy được thức thì suốt đời này con không lấy ai nữa đâu. U hắn cũng khóc rồi nói, quả là tội với trời, U chỉ vô tình rẽ duyên hai con thôi. Nhìn hắn khóc tôi cũng thấy cay mắt. Rồi hắn xui tôi về, bảo tôi khẽ nói với U, xin U thương cho trả chầu nhà kia. Nhưng U tôi cũng đoán được ý tôi và hắn. U nói, chỗ người lớn nói chuyện với nhau rồi, bây giờ trả lời hóa ra mang tiếng là con người đơn sai. Từ hôm đó hắn ngày nào cũng xuống. Tôi thấy hắn ít nói, không hiểu trong đầu hắn tính toán những gì. Tết xong một chiều hắn xuống nhà tôi, chỉ có tôi ở nhà. Hắn nói thì thầm như người buôn bạc giả, rút trong túi ra một số tiền rồi bảo, Tết xong rồi, tôi chuẩn bị đầy đủ, chỉ cần bà nhất trí là được. Hắn nói hắn có một bà cô hiện đang ở Tây Nguyên. Tôi với hắn sẽ trốn vào đó tạm thời rồi tính tiếp. Nếu dễ làm ăn thì ở đó nhờ cô hắn giữ kín. Vài năm sau sẽ về xin lỗi gia đình. Tiền làm được mấy tháng, hắn đưa U hắn một ít, còn lại để dành chuẩn bị cho cuộc chạy trốn này. Bà yên tâm đi, mọi việc đã có tôi rồi. Tôi có thể khổ nhưng bà thì không, vì bà đã quá khổ rồi. Tôi không thể để bà khổ thêm một ngày nào nữa. Nhìn hắn mà nước mắt tôi rưng rưng. Lúc này sao tôi thấy thương hắn vô cùng. Sau khi hắn trình bày với tôi về kế hoạch bỏ trốn, tôi thấy sao mà thương hắn thế. Ngày bé dù bị chị đánh lằn mông hay chạy bật cả móng chân khi bích trộm ổi, gặp bác Hường đuổi, tôi cũng không khóc. Vậy mà khi nghe hắn nói những lời này, tôi nhìn hắn mà cứ rưng rưng lệ. Tôi buông một câu, tất cả là tại ông đấy. Chơi với nhau bao nhiêu năm rồi mà chỉ có mỗi một câu là tôi rất thích lấy bà làm vợ mà ông cũng không nói ra được. Nếu biết chắc chắn ông muốn lấy tôi làm vợ thì bao năm tôi cũng chờ được ông. Thì giờ đây hai đứa đã thanh thản bên nhau, không phải đau khổ thế này. Và tôi cũng không phải đi hỏi người nọ người kia về ông, xem ông có muốn lấy tôi thật không.
Thì tại bà quá ngố ấy. Tôi đã bảo lớn lên tôi sẽ lo cho bà suốt đời, còn bà thì tôi không bắt làm gì mà chỉ ở nhà trông con thôi. Tôi gào lên. Sao ông dài dòng văn tự thế để làm gì? Nếu là tôi chỉ nói tôi sẽ lấy bà làm vợ là hiểu ngay, làm gì còn có cảnh này nữa. Hắn cáu lên. Thì trên đời này chỉ có vợ chồng mới lo cho nhau suốt đời. Tôi nói vậy tôi tưởng bà biết. Sao học hành thì bà thông minh, cô giáo nói là bà hiểu ngay, còn chuyện này nói ra mà bà không hiểu, đúng là đồ ẩm ương. Rồi hắn khẽ bảo tôi. Thôi, chuyện đã xảy ra rồi, bây giờ tôi với bà cùng tìm cách sửa sai. Hắn đưa tiền cho tôi cất kỹ và dặn không được nói với ai, cứ chuẩn bị đi, hôm nào đi được thì bảo hắn. Hắn nói chỉ cần đi bộ xuống Phủ Lý rồi bắt ô tô, mang theo 2 bộ quần áo vào đó rồi tính tiếp. Trong đó có cô hắn, không phải lo gì cả. Tôi cầm tiền cất đi, trong đầu nghĩ không biết làm cách nào để vẹn toàn được. Trong bữa cơm tôi nhìn U mà không dám mở miệng nói lời chào. Nếu tôi bỏ đi, U sẽ sống sao đây? U đã quá khổ vì chị em tôi rồi. Tôi biết tính U hay nghĩ ngợi, rồi còn tiếng tăm, còn không cha không ma nào dạy. Tôi nhớ lại ngày bé, cứ hôm nào định đi đánh nhau, tối về U tôi phải đi nói chuyện với nhà người ta. Khi chị em nằm ấm trong ổ rơm, U lại ngồi dưới ngọn đèn dầu khâu vá quần áo cho chúng tôi, mà chủ yếu là vá cho tôi. U nhẹ nhàng bảo: con gái thì phải thùy mị nết na, con nghe mẹ, đừng trèo cây bứt quả, nhỡ ngã thì khổ. Nếu thương U thì đừng có đi đánh nhau, lỡ còn đánh người ta đau thì tiền đâu mà đền, hay không đánh được mà họ đánh cho thì có phải khổ thân không? Giờ bố bỏ con, mẹ phải lo cho các con từng bữa, vừa thay bố dạy bảo, đừng để mang tiếng con không cha rồi không ai muốn lấy. Tôi ấm ức cãi lại. Nhưng tại bọn nó bảo U không biết đẻ ra toàn vịt rời. Rồi tôi phụng phịu bảo U, con không thèm lấy chồng nữa, con sẽ ở nhà với U mãi mãi. Bố cái xác chị. Nghĩ đến U tôi lại rơi nước mắt. Cuối cùng vì U mà tôi đành lối hẹn với hắn. Hôm đó U tôi đi vắng, em tôi đi học, tôi đến nhà hắn. Tôi nhìn vào thấy bố hắn đang ngồi nói chuyện với hắn. Tôi không vào vì biết hắn đã thấy tôi. Tôi quay về nhà, một lát sau hắn xuống hỏi: thế ý bà thế nào, đã thông chưa? Tôi khóc và hắn đã đoán được ý tôi. Tôi chưa kịp nói thì hắn tiếp lời: nhà đó cũng chỉ hỏi chầu thôi, chưa cưới mà. Hay tôi nói thế này, bà nghe xem có ổn không? Tôi muốn bà gần U thêm vài tháng cho thoải mái tư tưởng. Tôi sẽ đi làm thêm vài tháng để có thêm món tiền, khi vào đó chúng mình sẽ tự lập kinh tế. Mới vào cái gì cũng phải mua sắm, rồi bà còn khi ốm đau, khi chưa quen khí hậu. Tôi nghe hắn nói có lý, gật đầu đồng ý. Rồi hôm sau hắn đi làm. Lần này tôi mong hắn đi thật lâu mới về, vì nếu hắn mà về nghe được câu trả lời của tôi, hắn sẽ buồn lắm. Hắn biết dù có nói thế nào thì dù tôi có khóc vì thương hắn, tôi cũng không bao giờ nỡ bỏ U để đi theo hắn lúc này. Hắn quyết kéo dài thời gian để tôi được gần gũi U thêm vài tháng và cố gắng kiếm thêm tiền chuẩn bị cho cuộc hành trình của chúng tôi. Trước khi đi hắn cứ dặn tôi phải thật bí mật, không được hé lộ cho ai biết, còn mọi việc hắn sẽ tự lo liệu. Tôi không biết nói gì, chỉ nghe hắn nói mà muốn khóc, ngoan ngoãn gật đầu. Ngày 16 tháng Giêng hắn đi, tôi cứ cầu mong cuối năm hắn hãy về. Tôi nghĩ vậy, nhưng khi hắn đi tôi thấy trống vắng, thiếu cái gì đó và rất nhớ hắn. Lúc này tôi không còn đi thổi cơm với cậu nữa vì đã lớn, đã 18 tuổi và được là lao động chính, không phải ăn công phụ khi tham gia công điểm hợp tác xã. Thấy tôi năng động, bác chủ nhiệm phân công tôi chia ruộng cho xã viên, phân lô từng sào để ai cấy thì tôi ghi công. Tôi được giao việc nhàn, điều hành công việc cày bừa và vẫn được nhiều công điểm. Quê tôi khi đó cày bừa toàn bằng sức trâu bò. Hôm đó ở cánh đồng hồ, hơn chục con trâu bừa xong tôi chia từng sào cho xã viên cấy. Cắm cành phi lao làm mốc giới, tôi ghi rõ từng người cấy bao nhiêu sào. Nhà mẹ con cấy chung thì 2-3 sào gì đó, tôi cũng nhận một sào cấy giáp nhà mẹ con bà Miện.
Hôm đó khi đang cấy, tôi nghe bà Miện giục cô Lệ, con gái bà. Lệ ơi, Lệ, xuống cấy thôi, cứ đủng đỉnh thế này, chả mấy mà tối mất. Hôm đó trời rét lắm, bỗng tôi nghe cô Lệ hét toáng lên. U ơi, con ba ba. Bà Miện ngẩng đầu hỏi. Có thật không, hay lại nhầm gà hóa quốc thế? Cô Lệ quả quyết. Nhầm là nhầm thế nào? Lưng nó lập lờ to bằng phần nồi 5. Quê tôi có các cỡ nồi. Nồi 30 thì chỉ để luộc bánh chưng, nồi 10, nồi 5 là để nấu cơm. Nghe con gái nói vậy, bà Miện dừng cấy, đi vòng sau ruộng tôi để đánh động con ba ba, rồi ném cho cô Lệ cái khăn vuông. Mọi người hồi hộp theo dõi, tôi cũng thế. Thấy cô Lệ rón rén đi thêm vài bước, rồi bất thình lình nhanh như sóc, cô cầm khăn vuông chụp vội xuống ruộng. Mọi người căng mắt nhìn xem con ba ba to cỡ nào, thì nghe cô chửi thề. Bố khỉ, bãi phần trâu chứ lị. Thì ra trâu vừa bừa xong đã ị xuống, nước lại mới bừa đục. Cô nhìn nó lập lờ tưởng lưng con ba ba, nhầm cũng là điều dễ hiểu. Bà Miện bị một phen rét run, nhưng mọi người cấy xong lại xúm vào hộ bà được một bữa cười rôm rả. Tháng Giêng năm đó hắn đi làm, đến tháng 5 hắn về. Quê tôi có tục lệ ăn Tết Đoan Ngọ nên mọi người đi làm xa về. Tối đó hắn xuống đưa tiền cho tôi lúc vắng người, khẽ nói. Bà cất đi một thể, gặt hái cho U xong là tôi mang bà đi. Lúc này tôi lấy hết can đảm nhìn hắn và nói. Ông hãy tha lỗi cho tôi không nỡ để U lại. U đã khổ quá nhiều rồi, ông đi tìm người khác làm vợ cho đỡ áy náy. Rồi tôi cố cười đùa với hắn. Tôi với ông làm bạn còn tốt hơn làm vợ chồng. Nếu ông lấy tôi, nhỡ tôi lại đẻ ra toàn con gái như U, ông lại bỏ tôi thì chẳng bằng cứ làm bạn đến già, có phải tốt không? Giọng hắn như hụt hơi. Bà nhớ rằng trên đời này tôi chỉ lấy mỗi bà thôi. Nếu kiếp này không thành đôi lứa, tôi sẽ đợi bà ở kiếp sau. Tôi thương hắn tận đáy lòng, nấc lên bảo. Ông cứ như thế này thì tôi yên tâm lấy chồng làm sao được. Vì bà, tôi có thể làm mọi việc, kể cả chịu hạ mình để nói chuyện với chồng bà sau này. Cuộc gặp gỡ tay ba không diễn ra như hắn mong đợi. Hắn muốn nói chuyện sao cho đến tai U, để tôi có cớ trả trầu, mà U tôi không phải mang tiếng. Nhưng chồng tôi cũng lì, không chấp nhận yêu cầu của hắn, và chúng tôi vẫn là bạn đến giờ. Ngày cưới hắn cũng đến giúp đỡ, gặp chồng tôi nhiều ở nhà, nên hai người cũng chơi khá thân thiết. Lúc đưa dâu, hắn tiễn tôi ra đầu ngõ rồi đứng lại. Hôm trước ngày cưới, hắn đã dặn tôi bao điều. Mai bà đã là vợ người ta, tôi nhớ thương bà cũng không được nữa. Tôi chỉ ước được như trước, cùng nhau tát cá, bắt cá, nướng đốt lá phi lao như thuở nào. Bà về nhà ấy làm dâu, tôi lo cho bà lắm. Nhà họ có 2 cô con dâu rồi, mà các chị ấy toàn khôn ngoan, ăn nói khéo léo, đâu có ai ẩm ương như bà. Tôi sợ bà sẽ chịu nhiều thiệt thòi. Nếu có gì khó khăn phải nói với tôi, lúc nào bà cũng còn có tôi làm bạn. Nghe hắn nói tôi đã khóc. Hắn như một người anh, người mẹ lo cho tôi từng tí. Hắn còn bảo chỉ lấy vợ khi nào tôi ổn định cuộc sống, còn không thì hắn sẽ không lấy vợ nữa. Sau khi tôi lấy chồng, thỉnh thoảng chúng tôi mới gặp nhau nhưng vẫn thân thiết. Hơn 1 năm sau tôi sinh con trai đầu lòng. Đứa đầu 3 tuổi, tôi sinh tiếp đứa thứ hai cũng là con trai. Hắn vẫn chưa chịu lấy vợ, đi làm về lần nào cũng xuống chơi rồi lại mua quà cho con tôi. Có hôm 2 ông tướng còn uống rượu với nhau, chồng tôi bảo hắn làm bố đỡ đầu cho con tôi. Hắn vui vẻ nhận lời ngay. Rồi một hôm U hắn xuống nhà tôi chơi và nhờ tôi một việc. Nghe bà nói tôi hứa sẽ giúp bà. U xuống chơi đấy à? U hắn ngồi một lúc rồi giãi bày tâm sự. Từ lúc chơi với hắn, tôi đã quen gọi U hắn như vậy rồi. Nhìn nó như thế này, U khổ lắm. Em trai em gái đều yên bề gia thất mà nó vẫn cứ thế. U nói thì nó bảo U đi mà lấy. Tính nết thì cáu bẳn như ông cụ non. U nhờ con khuyên bảo nó giúp U, chỉ có con nói may ra nó mới nghe lời. Bây giờ nó cứ nói như thế bắt đền U ấy.
Tôi nhận lời. Hôm sau tôi bế con lên nhà hắn chơi. Cả nhà hắn đi vắng, chỉ có mỗi hắn ở nhà. Hắn đón bế con tôi và đùa với nó. Thấy hắn tâm trạng đang vui, tôi khẽ nói với hắn: ông định ở thế này đến bao giờ nữa? Ông thế này, ông cũng khổ mà cả tôi cũng khổ. Ân tình của ông tôi ghi nhận hết. Nói thế này cho nhanh, cứ cho là kiếp trước ông nợ tôi, giờ kiếp này ông trả hết rồi. Ông phải nghĩ đến cuộc sống lâu dài của mình và những người thân chứ. Ông biết mọi người lo cho ông thế nào không? Hắn không trả lời, chỉ đùa với con tôi: bà cứ lo cuộc sống của bà đi, để tôi yên tâm là được. Còn tôi chả có gì mà bà phải bận tâm cả. Theo hắn kể thì hễ có ai hỏi, hắn đều bảo đi mà lấy. Quê tôi vốn hay lấy vợ sớm. Giờ hắn ngoài 25 tuổi chưa vợ, khiến gia đình cứ không yên tâm. Nhất là hắn, người mà hắn cáo buộc là rẽ duyên với tôi. Nửa buổi sáng tôi nói hết lời mà hắn vẫn không chịu nghe. Cuối cùng tôi phải bảo: nếu mà ông không đi lấy vợ, mọi người sẽ lại bảo tại tôi. Nếu ông thật sự còn thương tôi thì nghe đi lấy vợ đi, để tôi được thanh thản trong lòng. Nếu ông không nghe thì tôi sẽ chấm dứt, không là bạn bè gì nữa. Không biết do lời tôi hay do hắn đã đến ngày có đôi có lứa, nửa tháng sau hắn vui mừng xuống khoe với tôi là đã đặt chầu cho hắn rồi. Thế là tôi mừng cho hắn. Mấy hôm sau hắn xuống, tôi vui quá bảo: chúc mừng ông. Hắn cau mặt gắt lên: mừng cái gì mà mừng, có mà mừng cái đầu bà ấy. Tôi không dám đùa nữa. Tháng sau cưới hắn, vợ chồng tôi lên dự, nhìn hắn vẫn mặc như ngày thường, nét mặt ủ rũ mà tôi thấy xót xa. Trời ơi, đi đón dâu mà hắn cứ vẫn vậy, không quần áo mới gì cả. Hắn nói nhỏ với tôi bảo hắn thay đồ, nhưng hắn cười như mếu: bà thừa biết hôm nay là ngày lấy vợ cho tôi, chứ không phải lấy cho tôi. Cưới xong tối hắn xuống chơi, bảo tôi rằng hắn đã hoàn thành nhiệm vụ. Sáng hôm sau hắn đi làm một mạch mãi đến 30 Tết mới về. Lại nói về vợ hắn là chị họ hàng xa với chồng tôi. Chị ấy ít hơn tôi 1 tuổi, hiền lành ngoan ngoãn, chịu thương chịu khó. Vậy mà hắn vẫn không ưng. Cưới mấy năm rồi mà không thấy sinh đẻ gì. Một hôm chị ấy xuống đổi lúa giống ở nhà tôi, khóc và kể lể. Chị bảo từ hôm cưới chưa bao giờ hắn cầm tay chị ngủ giường thì hắn ngủ dưới đất. Mùa đông có một cái chăn, hắn đắp vỏ chăn còn mền bông vứt ra ngoài. Hắn toàn đi làm đến 30 Tết mới về. Tôi hỏi: sao chị không nói với chồng chị? Chị bảo: bà nói kệ bố nó. Cũng bảo rồi nó sẽ thay đổi. Khi biết chuyện, hắn đi làm về xuống nhà tôi chơi. Tôi nói hết lời: ông cưới người ta về, làm khổ người ta thì cưới làm gì? Ông biết không, thế là ông có tội lớn. Ông phải nghĩ lại đi. Tôi tưởng ông bao dung tử tế thế nào, chứ ông cố chấp thế này thì tình bạn giữa tôi và ông có lẽ tôi phải xét lại. Tôi nói rất nhiều, không biết hắn có nghe không, nhưng năm sau vợ hắn sinh con trai đầu lòng. Cả nhà hắn ai cũng quý mẹ con tôi, nhất là hắn và vợ hắn. Rồi vợ hắn sinh 3 đứa con trong 7 năm, trai đầu và 2 gái sau. Vợ hắn vẫn ngoan hiền chịu khó. Sau 2 ngày kêu mệt, chị em đưa đi khám, bác sĩ thông báo tình trạng sức khỏe nghiêm trọng và bảo gia đình đưa hắn về. Từ lúc vợ hắn kêu mệt đến khi mất chỉ vỏn vẹn có 9 ngày. Từ khi có con, vợ chồng hắn toàn bảo con gọi tôi là đến giờ vẫn vậy. Trong đám tang, tôi nhìn hắn rũ rượi như tàu lá chuối hơ lửa, không cầm được nước mắt. Mới 28 tuổi đầu đã đón con đầu lòng, giờ thằng bé mới 14 tuổi đã mồ côi mẹ. Nhìn cảnh 3 đứa con nhà hắn trứng gà trứng vịt mồ côi mẹ, tôi xót xa vô cùng. Khi xong xuôi việc của vợ hắn nhìn tôi nói thật lòng: may mà ngày đó chúng ta không nên vợ nên chồng. Nếu mà bà lấy tôi, chưa biết điều gì sẽ xảy ra. Nhỡ đâu tôi có tướng sát vợ thì bà làm sao tôi ân hận suốt đời. Và đến giờ chúng tôi vẫn là bạn mãi mãi.
Quý vị thân mến, trong cuộc sống không phải lúc nào cũng là những ngày tháng đủ đầy ấm êm, nhưng chính trong những thời khắc khó khăn, nghèo đói, tình bạn chân thành và sự sẻ chia vô điều kiện mới trở nên rực rỡ nhất. Những năm tháng tuổi thơ với những bữa cơm thiếu thốn, những khoảnh khắc tát nước bắt cá bên bờ mương và cả những giọt mồ hôi hay nụ cười ngây ngô của tuổi trẻ đã chứng minh rằng tình người mới là thứ tài sản vô giá. Hãy trân trọng những mối quan hệ chân thành, vì chính tình bạn và lòng nhân ái là nguồn sức mạnh giúp ta vượt qua mọi khó khăn, để mỗi khi nhìn lại, lòng ta thấy ấm áp và biết rằng mình không bao giờ cô độc trong những năm tháng có mặt trên cuộc đời này. Quý vị thân mến, thời lượng video ngày hôm nay đến đây tạm dừng. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận của mình để cho Lúa Vàng cũng như tác giả cùng được biết nhé. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.